Xin chào, có ai biết ba cái từ viết tắt trên màn hình là gì không nào? Hôm nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu về ba cái từ này nha. Đây là ba cái quy trình rất là quan trọng mà mình muốn mọi người tìm hiểu kỹ, phải hiểu kỹ trước khi chúng ta chọn và dùng một hệ thống quản trị doanh nghiệp ERP. Thì trong một công ty, một doanh nghiệp, một tổ chức thì sẽ có rất là nhiều quy trình. Nhưng mà ba cái quy trình mà mình thấy là quan trọng nhất trong việc chọn và dùng ERP là ba cái quy trình này. Tại sao? Vì ba quy trình này hầu hết mọi doanh nghiệp đều có và cần. Và thứ hai, ba cái quy trình này nó thể hiện được cái tính logic, nó sẽ tạo ra sự khác biệt giữa các hệ thống ERP. Thì sắp tới mình đang muốn tìm một cái hệ thống ERP để minh họa tiếp cho những cái video tiếp theo của mình. Nếu các bạn đã xem những cái video ở trước thì các bạn thấy là bữa giờ là chúng ta chỉ thấy toàn là lý thuyết thôi, đúng không? Chúng ta chưa thấy một cái hệ thống ERP thực tế nó như thế nào. Thì trước khi mà mình đi vào cái việc là tìm kiếm và lựa chọn một cái hệ thống để sau này làm các cái bài minh họa cho hệ thống ERP, thì mình muốn các bạn hiểu được ba cái quy trình này để cùng mình. Những cái video tiếp theo là mình sẽ dẫn dắt các bạn vào một cái quá trình là xem xét và lựa chọn một cái sản phẩm ERP luôn nha. Nên trước hết các bạn phải hiểu được ba cái quy trình này để hiểu là những cái video sắp tới là mình muốn làm gì. Thì nếu mà đến giờ mà các bạn vẫn chưa nhận ra được ba cái cụm từ này thì mình có bật mí trước, nó là ba cái quy trình có tên là Procure to Pay, Order to Cash và Record to Report. Trước hết chúng ta hãy tìm hiểu về quy trình Order to Cash. Nếu mà dịch ra tiếng Việt thì nó sẽ có nghĩa là đơn mua hàng đến nhận thanh toán. Thì trong mỗi doanh nghiệp cái quy trình này chắc có thể là trong nội bộ chúng ta kêu nó là bằng một cái từ khác, và các cái bước của nó cũng sẽ khác, nhưng mà đây là một quy trình chuẩn quốc tế được áp dụng cho tất cả các hệ thống ERP nha. Thì Order to Cash sẽ bắt đầu bằng một cái sales order, là một cái đơn bán hàng. Bước tiếp theo là shipment, có nghĩa là chúng ta sau khi nhận được cái đơn yêu cầu mà mua hàng của một khách hàng thì chúng ta phải giao hàng cho khách hàng, đúng không? Thì cái đó gọi là shipment. Sau khi giao hàng, khách hàng nhận được hàng rồi thì chúng ta sẽ xuất hóa đơn. Chúng ta cũng có thể xuất hóa đơn cùng với lại cái bước shipment, nhưng mà nó được tính là một bước riêng lẻ trong hệ thống ERP. Và cuối cùng là khách hàng sẽ trả tiền, thì chúng ta sẽ nhận thanh toán của khách hàng. Thì chỉ có 4 bước đơn giản như vậy thôi. Thì 4 bước này nó thường là thực hiện bởi 3 cái module và 3 cái đội hay là 3 cái nhân viên khác nhau. Ví dụ là bước sale order là sẽ được làm trong cái module CRM và sẽ thường là được nhận bởi nhân viên sale. Bước shipment thì được thực hiện trong module warehouse, quản lý kho, và thường là được một cái nhân viên, không biết là tiếng Việt mình gọi cái nhân viên này, hoặc là có thể gọi là chung là nhân viên kho, nhưng mà trong tiếng Anh người ta gọi là nhân viên mà làm về cái công việc fulfillment. Và 2 bước cuối cùng là thường là được làm bởi các cái bạn kế toán phải thu trong module finance, module tài chính. Thì đây là minh họa cho một hệ thống ERP. Nếu mà các bạn chưa xem qua cái video hệ thống ERP là gì thì nên xem qua để hiểu về cái hình minh họa này. Thì đây là một hệ thống ERP có nhiều module đang được sử dụng cùng lúc. Thì cái quy trình Order to Cash chúng ta vừa thấy hồi nãy, nó thể hiện cho sự liên kết giữa ba cái module này. Đây chỉ là ví dụ thôi nha, có một số doanh nghiệp không có thương mại điện tử, nhưng mà nó sẽ thể hiện được sự liên kết giữa module quản lý khách hàng với bên tài chính kế toán và thương mại điện tử, nếu chúng ta có một cái e-commerce hay là website gì đó.
Thì đến đây các bạn cũng thấy là tại sao mình muốn đi qua những cái quy trình này trước khi chúng ta tìm hiểu một cái hệ thống ERP, là tại vì khi mà chúng ta chưa xài hệ thống ERP, chúng ta xài những cái phần mềm riêng lẻ, thì những cái phần mềm riêng lẻ này nó không có liên kết với nhau. Thì một trong những cái lý do chính mà chúng ta muốn dùng hệ thống ERP là tại vì hệ thống ERP các cái module nó có liên kết với nhau. Nhưng mà nếu mà cái sự liên kết này nó lủng củng, nó thiếu linh hoạt và nó không có logic thì làm cho người sử dụng rất là bực bội. Nên mình muốn chú trọng đến các cái quy trình này, xem coi ví dụ như từ cái sự di chuyển từ bước 1 sang bước thứ hai nó có logic không, nó có dễ dàng, hay là nó có thông báo cho người dùng khi mà cái người dùng ở bước tiếp theo biết là người ta cần phải làm gì hay không. Đó là cái mà mình đang tìm kiếm ở đây khi mà mình nói về các cái quy trình này ha. Tiếp theo chúng ta sẽ xem qua về quy trình procure to pay. Dịch ra tiếng Việt thì có thể nói là từ mua hàng cho đến thanh toán. Quy trình này bắt đầu bằng một cái purchase order, đơn mua hàng, rồi đến good receipt. Good receipt là khi mà chúng ta đặt mua một cái gì đó, người ta giao đến thì nhân viên của chúng ta phải nhận hàng, thì cái bước gọi là bước nhận hàng. Tiếp theo là chúng ta phải xử lý cái purchase invoice hay là cái hóa đơn mua hàng. Và cuối cùng là chúng ta phải thanh toán cho nhà cung cấp. Thì bước 1, purchase order thường được làm trong module procurement và được thực hiện bởi một nhân viên bên bộ phận mua hàng. Bước thứ hai, good receipt thì được làm trong module quản lý kho, warehouse, và thường là được nhân viên kho là ngoài nhận hàng thực tế và cũng phải vào hệ thống và đánh dấu là cái purchase order đó đã được nhận rồi. Còn hai cái bước cuối cùng, invoice với payment, là được thực hiện bởi bên kế toán phải trả trong module tài chính finance. Thì các bạn thấy 4 cái bước này nó cũng có 4 bước thôi, và nó cái thứ tự của nó khá giống với lại cái quy trình order to cash. Thì thực ra cái 4 cái bước này nó là 4 cái bước trái ngược với lại order to cash, một bên là bán, một bên là mua. Cái quy trình, nhưng mà cái quy trình nó thì giống nhau. Khi mà chúng ta nhìn vào một hệ thống thì cái quy trình procure to pay nó sẽ thể hiện được sự liên kết giữa ba cái module là quản lý kho, quản lý mua hàng, quản lý kho là warehouse, quản lý mua hàng là procurement, và tài chính finance. Và cái quy trình cuối cùng chúng ta sẽ nói đến hôm nay là record to report. Cái này dịch tiếng Việt thì nó hơi khó. Record nó có nhiều nghĩa, nhưng mà record có nghĩa là khi mà mình ghi nhận một cái giao dịch gì đó vào trong hệ thống của mình để ra được báo cáo. Thì đến đây thì mình lại phải bắt đầu sử dụng các cái thuật ngữ trong kế toán một tí. Journal entry trong tất cả hệ thống ERP là nó sẽ có một cái thuật ngữ gọi là journal entry. Trong tiếng Việt mình thì có thể gọi nó là một cái giao dịch tài chính. Trong hệ thống thì nó sẽ có nhiều cái giao dịch, nhiều cái bước, nhưng mà không phải bước nào cũng tạo ra được một cái giao dịch tài chính. Có nghĩa là chúng ta tạo một cái mục trong cái sổ cái của chúng ta hay là sổ nhật ký của chúng ta. Cái này thì chắc chỉ có mấy bạn kế toán mới hiểu được cái này. Sau đó chúng ta có một cái bước là nếu mà hàng tháng chúng ta hay nói chuyện với các bạn kế toán, có thể là một số công ty sẽ làm nó hàng quý, một số công ty làm hàng tháng, thì ta phải đóng sổ. Tôi đang bận đóng sổ, đừng có làm phiền tôi, ví dụ. Thì cái đó là những cái công việc mà đến cuối tháng hay là cuối quý các bạn kế toán phải xem lại hết tất cả các cái giao dịch đã xuất hiện trong cái thời gian đó, và coi mình còn thiếu cái gì không và mình thêm cái gì không.
Sau đó thì chúng ta mới làm ra được các cái báo cáo tài chính đầy đủ và có ý nghĩa. Và cuối cùng là các cái báo cáo này sẽ được chuyển sang cho CFO và bộ phận phân tích. Thì có một số công ty thường thường là mấy cái công ty đủ lớn rồi thì họ mới có một cái bộ phận mà chuyên về phân tích riêng, gọi là financial analysis. Không thì cũng là các cái bạn kế toán, kế toán viên, kế toán trưởng tự phân tích mấy cái này. Khi mà người ta phân tích thì người ta sẽ tìm ra được các cái vấn đề trong công ty và tìm hướng giải quyết trong cái tháng tới hay là cái quý tới. Thì cái journal entry như mình nói hồi nãy nó sẽ được xuất hiện, nó sẽ được tạo ra trong nhiều module. Ví dụ như các cái entry mà về doanh thu, revenue thì nó sẽ được tạo ra trong cái module CRM, hoặc là e-commerce là bên thương mại điện tử. Các cái giao dịch về chi phí sản xuất thì nó sẽ được tạo ra trong cái module manufacturing là sản xuất. Và các cái entry mà về thanh toán đi chẳng hạn thì nó sẽ được tạo ra trong module finance. Thì các cái journal entry này sẽ thường là tạo ra trực tiếp, không được tạo ra trực tiếp bởi nhân viên các cái bộ phận khác đâu, mà họ thường là chỉ nhập thông tin đầu vào và hệ thống sẽ tạo ra các cái entry này. Bởi vì mình để đây mình là cái người mà tạo ra các cái entry này thường là một cái người dùng kêu là system, là hệ thống, và các cái bạn kế toán là người được tạo ra rất là nhiều entry ở các cái bước cuối như là hóa đơn và thanh toán. Bên hai cái bước tiếp theo mà chúng ta đóng sổ với lại tạo ra báo cáo là được làm ở module finance và bởi các bạn kế toán luôn, như hồi nãy mình có giải thích. Cuối cùng cũng là ở trong module finance, và các cái bạn nếu mà chuyên công ty lớn thì họ sẽ có một số nhân viên chuyên làm về FP&A là financial planning and analysis. Thì cái quy trình cuối cùng này thường thì nhân viên các cái bộ phận khác ngoài phòng kế toán họ sẽ không thấy được đâu, mặc dù là thông tin nó nằm từ nó sẽ được lấy được từ tất cả các cái module khác, nhưng mà thường chỉ có nhân viên kế toán mới có quyền thấy được những cái journal entry này. Nên mặc dù là nó cũng thể hiện được tính liên kết giữa các cái module, nhưng mà người mà thấy được thực tế những cái việc này thì chỉ có các bạn kế toán thôi. Trong một doanh nghiệp, hồi nãy mình có nói là sẽ còn rất là nhiều quy trình khác, nhưng mà các cái quy trình này thường nó chỉ gói gọn trong một cái module thôi. Thì khi mà chúng ta đã thấy được cái sự liên kết giữa ba cái module mà mình vừa nói rồi á, thì chúng ta sẽ cũng hiểu được là cái nguyên lý hoạt động của các cái quy trình khác nó như thế nào. Vì chúng ta đã hiểu được là ở cái hệ thống nó rất là thông minh, nó giúp cho người dùng dễ dàng di chuyển giữa các bước. Thì nếu mà nó đảm bảo được cái sự logic cho ba cái module kia thì mình nghĩ là những cái module khác, những cái quy trình khác cũng sẽ được thiết kế theo một cái tư duy tương tự, thì nó sẽ nên mình cũng không cần phải đi sâu vào đó khi mà mình đang trong quá trình chọn một cái hệ thống ERP ha. Thì mình cũng sẽ nói sơ qua một số cái quy trình quan trọng, như là acquire to dispose là một cái module quản lý tài sản, có thể thường là nó nằm riêng hoặc là nó nằm chung trong module finance luôn. Rồi prospect to code nó nằm trong module CRM. Thì cái này nó chỉ quan trọng đối với những cái loại hình kinh doanh mà chúng ta phải đi gặp khách hàng rất là nhiều lần để mà tạo ra doanh thu. Ví dụ như bên dịch vụ thiết kế đi, chúng ta phải đi gặp khách hàng ít nhất là một lần để tìm hiểu nhu cầu, rồi lần thứ hai là chúng ta lần thứ hai thứ ba đưa ra một vài cái bản phác thảo, rồi lần thứ tư rồi mới chốt được. Thì
chúng ta cần một cái quy trình để ghi nhận tất cả những cái hoạt động này trong hệ thống. Quy trình tiếp theo là plan to procure, thì chỉ có những cái doanh nghiệp nào mà có sản xuất thì mới cần đến cái quy trình này. Và cuối cùng nó có hai cái quy trình nó khá giống nhau, là project to profit và service to cash. Thì theo bản chất thì hai cái quy trình này nó rất giống với lại order to cash. Nó chỉ hơi khác ở một tí là trong service thì thường thường là không có một cái sản phẩm gì đó để mà giao cho khách hàng. Còn trong project thì là nó kết hợp giữa vừa service với vừa product, thì nó sẽ rắc rối hơn. Nhưng mà các cái bước nó sẽ rất là tương tự, nó cũng sẽ có 4 bước. Sau này khi mà mình đã có một cái hệ thống để mà minh họa cho mọi người thì chúng ta sẽ đi sâu vào các cái quy trình này hơn ha. Bữa nay thì chúng ta sẽ không cần. Và đó là các cái mục mà mình muốn chia sẻ cho ngày hôm nay. Nếu mà các bạn thích và muốn ủng hộ kênh thì hãy nhớ chia sẻ và like video. Ngoài ra các bạn cũng có thể liên lạc trực tiếp với mình bằng email hoặc là LinkedIn như trên hình. Xin chào và hẹn gặp lại.